Huyệt phong môn BL12. Vị trí. Huyệt phong môn BL12 nằm ngang mức bờ dưới mỏng gai T2, tức khe T2-T3. Trên đường ngửa bả, tuyến 1,5 thốn tính từ đốc mạch. Cách lấy huyệt. Xác định vị trí của T2. Cách 1. Qua mỏng gai C7. Mỏng gai đốt sống cổ C7 thường nhô cao nhất, dễ sở thấy. Khi cử động cổ, gập, duỗi hoặc xoay, mỏng này di động theo các đốt sống cổ phía trên. Đốt sống ngực T1 nằm ngay dưới C7. Mỏng gai T1 hầu như không di động theo các cử động cổ. Đốt T2 nằm ngay dưới T1. Cách 2. Qua bả vai, người bệnh đứng hoặc ngồi thẳng, hai tay buông thõng tự nhiên. Mép trên của góc trong xương bả vai thường đồng mức với mỏng gai T2. Góc dưới xương bả vai khi thả lỏng thường ngang mức với mỏng gai T7. Từ mốc T7 đếm ngược lên để xác định T2 và T3. Xác định đường bả, đường nửa bả. Theo quy ước, khoảng cách từ đường giữa lưng, đốc mạch đến bờ trong xương bả vai là 3 thốn. Đường bả chạy song song với đốc mạch, đi qua bờ trong xương bả vai, cách đốc mạch 3 thốn. Đường nửa bả cũng chạy song song với đốc mạch, nằm ở nửa khoảng cách này, tương ứng 1,5 thốn tính từ đốc mạch. Xác định huyệt. Từ điểm giữa mỏng gai T2 và T3, tương ứng bờ dưới mỏng gai T2. Xác định đường ngang tham chiếu, điểm giao với đường nửa bả, xác định vị trí huyệt phong môn BL12. Neo điểm. Đào đạo GV13, khe mỏng gai T1, T2 trên đốc mạch, cùng mức với đại chữ BL11, trên cùng đường nửa bả với phong môn BL12. Cùng mức với khe mỏng gai T2, T3 trên đốc mạch, trên đường nửa bả, cách đốc mạch 1,5 thốn, là phong môn BL12. Trên đường bả, cách đốc mạch 3 thốn, là phụ phân BL41. Cùng trên đường ngửa bả với phong môn BL12, huyệt phế du BL13 nằm thấp hơn một khe mỏng gai T3, T4. Tác dụng và chức năng chính. Khu phong, giải biểu, giúp loại bỏ phong hàn và phong nhiệt ở giai đoạn sớm, hỗ trợ giảm sốt, ớn lạnh, đau đầu và các triệu chứng cảm mạo. Cố biểu, tăng cường vệ khí, hỗ trợ nâng cao khả năng phòng vệ của cơ thể, giảm tái phát cảm lạnh và tăng sức đề kháng với ngoại tà. Tuyên phế, giáng khí, hỗ trợ điều hòa khí phế, làm giảm ho, khò khè, khó thở và các rối loạn vận hành khí ở phổi. Thanh nhiệt vùng thượng tiêu, góp phần làm giảm nhiệt tích tụ vùng ngực phổi, hỗ trợ cải thiện cảm giác tức ngực và khó chịu vùng hô hấp trên. Khai khiếu mũi, hỗ trợ giảm nghẹt mũi, chảy nước mũi, hắt hơi và các biểu hiện viêm mũi dị ứng.